Tên là Tấn Trần. Quý vị cảm ơn là đến hôm nay để dự cuộc session về cái khi chúng mình khái niệm liên quan đến Vietnam CIC. Welcome today to our info session on the proof of concept competition. My name is Benny Chan. I am a consultant for the World Bank, the Asian Development Bank, is supporting this. We have Lei Nguyen here who will help me today in translation. Tôi là chuyên gia của bên ngân hàng châu Á và đang giúp về cuộc thi này. Tôi rất là xin lỗi tại vì cái việc của tôi không chắc lắm, tại tôi sinh ra ở bên Mỹ, nhưng mà sẽ cố gắng. Và hôm nay có chị Lei Nguyen sẽ giúp tôi phiên dịch. Thì cái phần 1 thì phát biểu về cái cuộc thi này, và sau đó sẽ có phần câu hỏi. Và cái phần câu hỏi này mình sẽ giao cho các bạn, nếu có câu hỏi gì thì có tổ chức Spark trước đây cũng giúp về rất là nhiều doanh nghiệp trong các cuộc thi, nhất là cái cuộc thi VCBF, và hôm nay sẽ giúp mình trong phần câu hỏi. Và sau này các bạn công ty nào cần giúp đỡ về cái việc nộp đơn cũng sẵn sàng đầy đủ thì mình sẽ First, I'd like to talk about the World Bank Info Climate Technology Program. And you'll see here that there are 8 centers around the world, one of which is the Vietnam CIC. Đầu tiên thì tôi xin gửi đến tuyển qua về chương trình biến đổi khí hậu của World Bank. Thì các bạn có biết trên này thì nó là một trung tâm sáng tạo khí hậu ở toàn thế giới. Trong đó thì Việt Nam là một trong những quốc gia họ là trung tâm. So the CICs are set up in each of these developing countries to support entrepreneurs develop businesses, products related to climate change. Và các trung tâm CIC được thành lập ở các quốc gia đang phát triển để hỗ trợ cho các doanh nghiệp cũng như là các doanh nhân ở trong lĩnh vực biến đổi khí hậu hoặc là những sản phẩm có thể phục vụ cho cái việc là biến đổi khí hậu. Specifically, they will provide services to entrepreneurs and small and medium enterprises in early stage financing, early stage development of products or services, business advisory services. Có thể là họ sẽ cung cấp những cái dịch vụ tư vấn dành cho các doanh nghiệp, ví dụ như là tư vấn về mặt tài chính, tư vấn về phát triển kinh doanh, tư vấn về thị trường, v.v. And so Vietnam will have a CIC soon, which is planned for this upcoming fall, and will be the third CIC globally for this network of CICs. Và trung tâm CIC ở Việt Nam thì sẽ sớm được thành lập, và khi mà được thành lập thì trung tâm CIC ở Việt Nam sẽ là trung tâm thứ 3 ở trên toàn thế giới. So the first CIC to open is in Kenya. The second CIC is in Ethiopia, and we luckily will be the only CIC in Asia Pacific. Và cái trung tâm CIC đầu tiên được thành lập ở Kenya và trung tâm thứ 2 thì ở Ethiopia, và chúng ta rất là may mắn được là quốc gia đầu tiên ở khu vực châu Á Thái Bình Dương là có thành lập trung tâm CIC. So this program is a global program, and the idea is to also connect all the CIs together to share, exchange knowledge, and also resources when we have become a full network. Và đây là một cái chương trình mà được thực hiện trên toàn cầu với cái mục đích là sẽ sử dụng những cái nguồn lực cũng như những cái mối quan hệ mà được kết nối giữa các trung tâm ở trên toàn cầu lại với nhau. So just to give you a little bit of context of why CIC in Vietnam, and obviously the first one is what is the challenge, and everyone knows
most of you already know that Vietnam is one of the world's most vulnerable countries when it comes to climate change. Và tôi cũng muốn cung cấp một vài những cái thông tin kỹ hơn về cái cuộc thi chiến lược khái niệm. Thì lý do tại sao chúng ta lại đưa ra cái cuộc thi chiến lược khái niệm này, đó là bởi vì là Việt Nam là một trong những cái quốc gia mà bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi cái sự thay đổi khí hậu. Vietnam ranks number 1 in terms of climate change impacts on population, GDP, wetlands. Number 2 in terms of agriculture. It's just some examples. Việt Nam là đứng thứ nhất trong những cái quốc gia mà bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu đối với dân số, GDP và nông nghiệp và đứng thứ 2 trong việc mà bị ảnh hưởng đến nông nghiệp. So, I mean, considering this, we can't stop climate change globally, but there's things that we can do to move towards a global action towards climate change, and which is how do we address it? What are the needs that we need to, what are the things we need to do to address climate change? Và trước những cái như vậy thì chúng ta phải làm gì ở trên góc độ là doanh nghiệp trong nước cũng như là những ảnh hưởng toàn cầu, và làm thế nào chúng ta tận dụng được những cái hỗ trợ toàn cầu để sử dụng cái việc là thay đổi chống lại những biến đổi khí hậu này. Và đấy chính là lý do mà chúng ta đưa ra cái phương án để chỉ ra những cái biện pháp mà chúng ta có thể áp dụng. And there's many, obviously, different ways to address this, which is, of course, one of the most important ones in government policy. Và có rất là nhiều cách để có thể giải quyết được vấn đề này, và một trong những biện pháp có thể là liên quan đến chính sách của nhà nước. But today, with the CIC and with the push from the World Bank, we want to address, where climate innovation and climate change technology, which will address some of these issues here in Vietnam. Nhưng mà đối với cuộc thi này thì là World Bank muốn tập trung vào những cái công nghệ biến đổi khí hậu, áp dụng những cái công nghệ để giảm cái sự ảnh hưởng của biến đổi khí hậu. So, what is the results that we want? What is what we call the end game? Is we need, more innovation, more technology to adapt or mitigate climate change, to generate economic benefits, and reduce the impact of climate change. Và cái kết quả cuối cùng của chúng tôi mong muốn nhận được ở đây đó là chúng tôi sẽ mong muốn là sẽ có thể thích ứng và làm giảm ảnh hưởng của biến đổi khí hậu và đáp ứng được nhu cầu năng lượng bằng những cái năng lượng thay thế, và đồng thời là sẽ tạo ra những cái hiệu quả kinh tế. So this brings us to competition. What the competition will do, and the purpose of it, is to really bring and find as many companies, entrepreneurs, researchers, products, technologies, services we can find to feed the pipeline, meaning find them and put them through eligibility for eventual support from the Vietnam CIC. Và một trong những cái mục tiêu của cuộc thi đó là chúng tôi cố gắng tìm ra càng nhiều càng tốt những doanh nhân, những công ty khởi nghiệp, những nhà nghiên cứu hay là những sản phẩm mà có thể trở thành cái hàng tương lai của trung tâm CIC khi mà trung tâm CIC được thành lập ở Việt Nam. And what's important here is that we're looking for companies, individuals or researchers, really companies, entrepreneurs, SMEs that do anything related to climate change. And I'll go into more detail in a little bit. Và chúng tôi tìm kiếm những doanh nghiệp vừa và nhỏ, những khởi nghiệp, hay là thậm chí là cả cá nhân và những người nghiên cứu mà tạo ra những sản phẩm dịch vụ liên quan đến biến đổi khí hậu. Chúng tôi sẽ có một cái miêu tả chi tiết. And what's important here is not that you come up with a great idea and it's one great idea or it's a great product. It's very important for us that this product or service can
be marked as marketable and also scalable as a viable business product. Và cái sản phẩm dịch vụ đấy thì không chỉ là người dùng không chỉ có yêu cầu đó là những sản phẩm rất là tốt và với những ý tưởng rất là đột phá, mà chúng tôi rất là mong muốn là những sản phẩm và những ý tưởng, những sản phẩm dịch vụ mà chúng tôi tiếp cận của chúng tôi là những sản phẩm có thể đưa ra được ngoài thị trường và có thể mở rộng phát triển thị trường. So now the big news is everyone likes to hear this, but we just want to say that the award for this specific competition is up to $1 billion. Và bây giờ thì là có lẽ là điều mà rất là nhiều người quan tâm đấy là giải thưởng thì giải thưởng thì có thể lên tới $1 tỷ. But I think what's more important, I think, for the entrepreneurs and small and medium enterprises that we will find is access to the BCIC and the services that the BCIC can provide to the businesses to support you to move your business and grow your business. Tuy nhiên là cái điều bằng tiền mặt nó không phải là tất cả những gì mà chúng tôi cung cấp, và những gì mà tôi nghĩ là đối với một doanh nhân thì cái điều quan trọng hơn đấy là cái việc tiếp cận với cái hệ thống dịch vụ mà BCIC cung cấp và cái dịch vụ hỗ trợ và cái connection của BCIC trên toàn cầu. So again, I just want to kind of talk about what kind of projects, what kind of businesses, what kind of products, services we're looking for. The scope of this is very wide. I'll go into specifics, but it's anything that's related directly or indirectly to climate change. Tôi sẽ đi sâu hơn vào những sản phẩm và dịch vụ mà chúng tôi quan tâm trong thông tin này. Thì về cơ bản đó là bất kỳ sản phẩm dịch vụ hay ý tưởng nào đó có liên quan trực tiếp và gián tiếp với việc làm thay đổi biến đổi khí hậu. I'll give you one example of indirect results of indirect impact of climate change. For instance, this is just a random idea, is that you create an app on your phone that supports carpooling. It's not a good business idea, just an example. Carpooling idea on a phone, and you're selling that app for $1, and you can make a lot of money. It's not directly producing results on reducing CO2, but it actually is taking people and putting them together in a car. In effect, you are preventing them from taking their own car or motorbike to work, for instance. Một cái ví dụ mà tôi có thể đưa ra ví dụ liên quan đến cái ảnh hưởng gián tiếp đến biến đổi khí hậu, đó là khi mà bạn tạo ra một cái mobile, một cái ứng dụng trên điện thoại di động mà khiến cho mọi người có thể là đi chung xe cùng với nhau. Đấy, đi chung, tức là cái sản phẩm này là sản phẩm đi chung mà đã được phát triển trên thị trường rồi, thì cái sản phẩm này khiến cho là giúp cho là mọi người có thể là liên lạc với nhau trước để cùng đi chung một chuyến đi xe, khiến cho giảm cái việc là số lượng xe lưu thông trên thị trường trên đường, và việc đấy sẽ ảnh hưởng gián tiếp đến cái việc là giảm cái lượng khí thải ra ngoài môi trường. Thì đấy là một ví dụ về ảnh hưởng gián tiếp mà một sản phẩm mang lại. So what also we're looking for is in your business models, scalability, sustainability, and the potential of creating jobs. And this is an indirect impact that we will look for in assessing your business models. Và một trong những điều mà chúng tôi rất là quan trọng để khi mà nhìn vào cái thị trường kinh doanh của các bạn, đó là khả năng mà các bạn đưa cái sản phẩm ra ngoài thị trường, khả năng các bạn đưa sản phẩm đến rất là nhiều người tiêu dùng, và khả năng mà mang lại lợi nhuận từ cái sản phẩm đó. Thì đó là và từ những cái việc đấy thì để cái hiệu ứng chọn từ việc là các bạn mang lại công ăn việc làm cho nhiều người, thì đấy là một trong những tiêu chí đánh giá. So generally, what we will look at, the target group of applicants we want to see are in the following stages.
of their business. One is development of a product or demonstration of a product or demonstration of a service. Second, either the launch of that product or service, and early growth scale up of the business. Và cái giai đoạn của một sản phẩm dịch vụ hay là một sản phẩm của chúng tôi nhìn vào mà chúng tôi quan tâm thì có thể là một cái giai đoạn đầu tiên bắt đầu phát triển từ ý tưởng, hoặc là giai đoạn là sản phẩm đã bắt đầu là đi vào thị trường rồi, hoặc là sản phẩm đã bắt đầu là có những bước tiến để đưa ra rộng hơn đối với thị trường và giai đoạn phát triển. So also want to emphasize that we're not just looking at products. When we talk about technology, it's just not about just products. It's also about service. And in Vietnam, there's sometimes products, but sometimes there's no service. And I'll give you one example. Và khi mà tôi nói về một ý tưởng thì nó không ở đây thì chúng tôi nhấn mạnh đến việc là công nghệ để làm biến đổi khí hậu thì nó có thể là một sản phẩm, hoặc là nó có thể là một dịch vụ, hoặc là nó có thể hợp cả hai cái sản phẩm và dịch vụ. Hay là chỉ có dịch vụ không, quan trọng là dịch vụ có thể là dịch vụ là đưa vào coi như là có công ty nào tạo ra cái dịch vụ nào đó thì cái đó là cũng có thể là nhấn mạnh cái đó, tại vì có nhiều người là tập trung vào cái công nghệ không thôi, không phải cái dịch vụ thấp. Ví dụ một cái đèn năng lượng tái tạo đi nhé, thì cái đó là mình gặp ra mình bán được nhưng mà chẳng có dịch vụ phân phối, thì cái đó là một vấn đề rất là lớn để mình mở rộng cái brand trong thị trường. So the process is, number one, the application phase will be closed on July 7th, 2014 in 27 days. Và về cái quy trình của công ty thì đầu tiên là cái giai đoạn nộp đơn, cái hạn nộp đơn sẽ kết thúc vào 5 giờ chiều ngày 7 tháng 7 năm 2014, tại trong vòng 27 giờ. Then the end of July, beginning of August, we will have the judging phase that will select 30 applicants. And the judging panel will be made up of many different kinds of people, including climate change specialists, venture capital specialists, people in the development sector, private sector, and so forth. Sau đó thì là chúng tôi sẽ lập ra một ban đánh giá để đánh giá tất cả các dự án này và chọn ra 30 dự án tốt nhất. Thì trong ban đánh giá này thì có rất nhiều thành phần tham dự, ví dụ như là những các nhà đầu tư liên quan đến biến đổi khí hậu, những chuyên gia về biến đổi khí hậu, những người ở trong cái khu vực tư nhân cũng như là khu vực nhà nước. Next will be the boot camp phase, which will be taking the 30 shortlisted applicants and we're going to send them into a boot camp and train them on many different aspects of business, technology development, and so forth, for 2 whole days, and then to help them with the further step of the application. Sau đó thì 30 người được chọn ra này thì sẽ được tham dự một cái buổi, một cái trại huấn luyện kéo dài trong 2 ngày, và trong 2 ngày đó thì chúng tôi sẽ có những cái hướng dẫn, những cái chuyên gia để chỉ dẫn sâu hơn trong cái việc là làm thế nào để phát triển cái business của các bạn, hoặc là để tiếp tục apply vào business. And after the boot camp, there will be one-on-one support to have the finalists continue improving their business cases before the final submission. Và sau bootcamp thì chúng tôi sẽ có những cái bước tiếp theo là đi sâu hơn và sát hơn với các bạn, đó chính là một hướng dẫn đối với một tư vấn để hướng dẫn các bạn trong việc các bạn nộp đơn cho And then the final one will be the actual business case submission. So we have many stages to support entrepreneurs, improve the business plans for the final submission when you get to 30 applicants, and then we will look at every single case to understand how we can support them further, financially and from a technical assistance point of view.
Và đối với từng cái doanh nghiệp mà nằm trong 30 doanh nghiệp xuất sắc nhất này thì chúng tôi sẽ giúp các bạn là về business plan cũng như là cái business thực tế của các bạn, cũng như là hỗ trợ các bạn về mặt kỹ thuật cũng như là về mặt tài chính để các bạn có những cái bước tiến tốt hơn chính cái lĩnh vực kinh doanh của các bạn trước khi mà các bạn có thể gửi cái nộp đơn đến PCIC. So now we look at the target sectors. I'm just going to run through them very quickly. It's in your application to give you examples, the application package. So here we have energy efficiency, which could be anything from a software in a building to control energy usage, or even a new technology for air conditioning. Và bây giờ chúng tôi sẽ đi rất nhanh qua những cái lĩnh vực mà công ty quan tâm. Thì thứ nhất là về hiệu quả sử dụng năng lượng. Thì ví dụ như là bạn có những cái ý tưởng liên quan đến việc là làm như nào để tiết kiệm sử dụng máy điều chế độ. So I won't go through every single one. I think it'll take you too much time. But you see the list here, and we can, in the question and answer session, we can go deeper. What's important here is that these are not the only sectors you have to work in, or your product or your service be related to. It could be something else related to climate change. Tôi sẽ không đi chi tiết về phần này bởi vì là các bạn có thể dễ dàng tìm thấy cái danh sách này ở trong bộ hồ sơ đăng ký của các bạn. Tuy nhiên tôi muốn nhấn mạnh là những cái lĩnh vực đề cập ở đây không phải là toàn bộ những gì chúng tôi quan tâm, mà chúng tôi quan tâm đến cả những cái lĩnh vực mà lĩnh vực khác ở đây. Tức là chính sách của lĩnh vực bạn chỉ cần liên quan đến biến đổi khí hậu là có thể tham dự công ty này. Again, your product, service, business should be can be directly or indirectly related to climate change. So we need to make sure that it's scalable, and sustainable, and creating jobs would be a nice thing to have in your application. Và một điều nhấn mạnh là sản phẩm hay dịch vụ hay dịch vụ của các bạn thì có thể là bất cứ sản phẩm nào nhưng mà nó cần phải liên quan trực tiếp hoặc là gián tiếp đến biến đổi khí hậu, và đặc biệt là đó phải là một sản phẩm dịch vụ mà có thể đưa ra ngoài thị trường, có thể phát triển được và tạo ra có thể phát triển được bền vững và tạo ra nhiều dự án. Who's eligible for this proof of concept competition? And here we have researchers, entrepreneurs, startups, and existing businesses who are working on have a service, have a product that is related to climate change. Và những ai có thể tham gia cuộc thi này đó là những nhà nghiên cứu, doanh nhân, công ty khởi nghiệp hoặc là những doanh nghiệp mà đang sản xuất hoạt động ở trong lĩnh vực biến đổi khí hậu. What's important here is you don't have to be a registered business. For instance, if you're a researcher, you have to be affiliated with an organization. You have to be a registered business, but you have to say you will be, if this is successful, you will register as a business. Bạn có thể đăng ký với tư cách cá nhân, tức là ví dụ như là bạn là một nhà nghiên cứu thì bạn có thể đăng ký là bạn là một cá nhân kỳ thi. Tuy nhiên là bạn phải có cái cam kết là nếu như mà bạn được lựa chọn trong cuộc thi này thì sau đó bạn sẽ thành lập doanh nghiệp. Also, some other notes, in this competition, you can submit as a consortium, meaning many different parties, as one application. Và bạn cũng hoàn toàn có thể là kết hợp nhiều bên lại với nhau, ví dụ như là trường đại học kết hợp với một doanh nghiệp để có thể cùng tham gia apply trong cuộc thi này. The individual applicants must be really international or corporate applicants, meaning non-governmental. I know that explanation is not. If you have questions about that explanation of non-governmental, I can answer that later. But it must be 51% ownership Vietnamese. This is one of the requirements for this for this competition. Một trong những yêu cầu của cuộc thi đó là nếu như mà bạn là một ứng viên là cá nhân thì bạn phải là mang quốc tịch Việt Nam,
Hoặc nếu như mà bạn là một doanh nghiệp thì bạn phải có trên ít nhất là doanh nghiệp của bạn phải có ít nhất là 51% là vốn thuộc sở hữu của Việt Nam. Now, I have talked to several organizations that are not 51% Vietnamese, but I said as long as you will be 51% Vietnamese, that will qualify for us. But the evidence needs to be presented to the application. Nếu như mà bạn là một doanh nghiệp mà hiện tại sở hữu của Việt Nam đang dưới 50%, nhưng mà trong tương lai doanh nghiệp của bạn sẽ có sở hữu của Việt Nam trên 51%, thì bạn cũng có thể apply vào kỳ này. Tuy nhiên là bạn phải có những cái bằng chứng để chứng minh cho cái việc là trong tương lai tỷ lệ cổ phần nắm giữ của người Việt Nam và của những người Việt Nam sẽ tăng. So the selection criteria for this POC, this is what we'll look at in terms of determining the successful applicants or the winners of this competition. Đây là những yếu tố mà chúng tôi đánh giá về những cái yếu tố chúng tôi đánh giá và lựa chọn cho các ứng viên thành công. These are all important criteria, so as much as you can, emphasize this criteria, and then you'll find more details of what this means in your application package. Bạn có thể nhìn qua những cái list này ở trong hồ sơ ứng tuyển. Relevance to target sectors. You have seen the target sectors. If there is a different one, like I said, related to climate change, you can make the case for that. Ví dụ như là cái yếu tố đầu tiên là sản phẩm dịch vụ của bạn phải liên quan đến các khu vực mục tiêu. Nhưng mà như tôi đã nói ở phần trước là các khu vực mục tiêu ngoài những cái khu vực của chúng tôi liệt kê ra thì còn những cái